Xin chào cô gái xinh đẹp. Chủ đề của video ngày hôm nay đấy chính là make up theo phong cách mùa hè năng động trẻ trung. Và có hai điều đặc biệt trong video này. Thứ nhất, đấy chính là mình sẽ sử dụng 100% đồ drugstore, tức là các đồ mà giá hợp lý để các bạn học sinh sinh viên có thể dễ dàng mua được. Thứ hai, đấy chính là mình sẽ không thu tiếng sau nữa, mà hôm nay mình sẽ vừa hướng dẫn make up và vừa nói luôn. Từ trước đến nay thì nếu mà bạn xem các video make up của mình, chủ yếu sẽ thấy là mình sẽ quay phần make up trước, sau đấy mình sẽ lồng tiếng sau. Bởi vì mình có một thói quen, tức là khi make up thì mình ít khi nói lắm. Và nếu như bạn đã sẵn sàng và muốn biết xem kiểu make up này thực hiện như thế nào thì giờ chúng mình cùng bắt đầu luôn nha. Mình đã thực hiện xong bước thoa kem lót L'Oreal Lumi. Đây là cái loại kem lót mà có tạo độ bóng nhẹ, cũng như là bước che khuyết điểm đồng màu để che hết những cái vết thâm mụn và những vết sưng đỏ trên mặt của mình. Hai bước này thì vẫn tương tự như các video make up trước thôi. Thế nên là hôm nay mình bỏ qua và đi thẳng tiếp đến phần nền. Loại kem nền ngày hôm nay mình sử dụng là Maybelline Fit Me. Tông da của mình là 120 Classic Ivory, vì vậy bạn nào mà cũng da trắng neutral undertone thì có thể tham khảo tông này xem sao. Loại này thì là loại cho độ che phủ vừa cho đến cao, có thể che được rất tốt các vết thâm mụn, và cái nhìn tổng thể của nó thì là lì. Vì vậy rất là phù hợp với những bạn nào mà cũng da hỗn hợp dầu, da nhiều dầu ở vùng này như mình, thì sau một vài tiếng đồng hồ nó cũng sẽ không bị bóng nhẫy. Điểm mình không thích ở loại này tức là nó sẽ phải đổ ra mà không có cái để ấn ra như thế này thì nó sẽ có thể là bị đổ quá nhiều. Thứ hai, nó không vệ sinh khi mà mình đóng nắp lại. Tiếp theo đó mình sẽ chấm các điểm lên trên khuôn mặt. Bạn có thể thoa trực tiếp cọ, nhưng mà đây là cách mà mình thấy cái lớp nền của mình nó sẽ tán ra được đều nhất có thể. Đây này, đổ ra quá nhiều. Tiếp theo với cây cọ Morphe M439 có cái đầu bông tròn như thế này, mình sẽ bắt đầu thao tác xoa đều. Dạo gần đây thì mình chỉ sử dụng cái cây cọ này thôi, tại vì nó rất là tiện. Xoa vào cái lớp nền nó cũng bám vào da, tiệp vào da rất là mịn. Đấy, mọi người có thể thấy luôn là cái màu này nó đang hơi sáng hơn so với da. Với những cái kem nền mà nó cho màu sáng hơn thì mình sẽ phải nhớ là tô cả phần cổ nữa, nếu mà không muốn nhìn thấy cái phần mặt và phần cổ quá là khác biệt. Da bạn nào mà cũng có những vết đỏ hoặc là mụn sưng hoặc là mụn vết thâm ấy thì hãy tham khảo cái Fit Me này, bởi vì mọi người cũng thấy ngay là mình chỉ cần che một lớp là lập tức những cái vết thâm mụn của mình nó đã biến mất hết rồi. Sau bước nền thì giờ mình sẽ đi tiếp đến che khuyết điểm. Với những bạn nào mà có quầng thâm lộ rõ như của mình, hoặc là những cái vết mụn nào mà lớp nền không che phủ được hết ấy, thì sẽ cần tới trợ thủ này. Còn nếu như da bạn không có khuyết điểm gì cả thì mình nghĩ là không cần thiết, tại vì là sẽ không muốn cái lớp tổng thể, lớp nền tổng thể nó dày. Sử dụng miếng mousse Real Techniques đã làm ẩm, tức là mình sẽ mở vòi nước và mình thấm đẫm cái miếng mousse này, sau đó bóp hết nước ra. Thì giờ mình sẽ tát đều cái phần che khuyết điểm này. Thật ra cái tuyết Fit Me này không phải là cái tuyết mình sử dụng hàng ngày, bởi vì cái độ che phủ của nó thì không bằng được cái tuyết Make Up Forever. Mà đối với cái quầng thâm kinh dị này thì mình phải sử dụng cái tuyết kia nó mới che được hoàn toàn. Còn như cái này nếu mà ra ngoài đường, ra ban ngày thì vẫn thấy một cái đường viền mờ mờ quầng mắt. Không được rồi, nó không che được hết cái nếp gấp quầng mắt của mình. Mình sẽ sử dụng thêm một lớp loại Better Skin nữa, loại này che phủ tốt hơn. Có quầng mắt thật là khổ sở, thế nên mình rất là ghen tị với bạn nào mà không có quầng mắt. Mà cái này thì nếu mà bạn nào xem video 25 sự thật cũng biết đây là cái gen của mình nó thế rồi. Tức là nó không phải là tại mình ngủ muộn, mà là bị từ bé, xem những bức ảnh từ bé cũng thấy mắt đen xì. Cái này đỡ hơn. Từ hôm ăn mì cay đến giờ mình bị nổi một tràng liên hoàn, mà nó không mọc mụn to đâu, nó thành những cái mụn nhỏ rất là đáng ghét. Với mùa hè thì mình sẽ không thể sống thiếu phấn phủ bột được. Nếu mà muốn lớp make up lâu trôi hơn, đặc biệt là cái vùng quầng mắt này, nếu mà không sử dụng phấn bột thì sau vài giờ mình sẽ thấy nó bị chảy ra, nhưng mà có em này thì sẽ không sao hết. Và loại hôm nay mình sử dụng là RCMA.
sau khi xem một loạt các chị YouTuber ca ngợi em này thì mình đã thử mua, và đúng là nó không có gì khác biệt so với cái lọ Laura Mercier mình dùng. Mà cái loại này thì chỉ bằng 1/3 giá tiền thôi mà hình như được nhiều hơn nữa. Rồi thì mình sẽ lấy đầu còn lại, đầu nhọn của cái mousse Real Techniques này. Sau đấy mình sẽ chấm xung quanh này, đặc biệt là những vùng nào mình hay ra dầu nhất. Giờ thì mình sẽ dùng cây cọ pH để tán đều cái phần bột đấy đi. Phương pháp này thì có thể phù hợp với cả những bạn da khô và da dầu, vì những bạn da khô thì thường ở cái phần che khuyết điểm dưới mắt nó sẽ hiện thành những cái nếp nhăn, còn những bạn da dầu như mình thì nó sẽ bị trôi đi. Vì vậy khi mà sử dụng phấn bột ở những cái phần này nó sẽ giúp hạn chế, giảm thiểu. Hôm nay thì mình sẽ không tạo khối mà mình sẽ sử dụng bronzer. Bởi vì sao? Bởi vì mình muốn có một cái làn da kiểu như là hơi rám rám một chút xíu. Tưởng tượng khi mà ánh mặt trời hắt vào thì nó sẽ nâu nâu và sáng sáng. Thì mình sẽ sử dụng cái loại bronzer của Rimmel. Mình vẫn không biết đọc là Rimmel hay là Rimmel. Màu này thì là màu 020 Sunshine. Sử dụng một chiếc cọ tròn khác cũng của BH thì mình sẽ xoay, gõ phần thừa. Tiếp tục thì mình sẽ xoa đều ở phần gò má này. Cái này thì màu nó không quá đậm, thế nên là mình có thể xoay dần dần lên. Thì như mình nói ban đầu, khi mà lớp nền quá sáng thì cái bước này nó sẽ làm giảm đi. Giờ thì sẽ là thao tác số 3, tức là bắt đầu từ đây, vẽ thành số 3. Đây là một cách để các bạn sử dụng bronzer. Tiếp đến là phần trán. Mình có rất là nhiều tóc con, không thể nào để cặp lên hết được. Và chiếc cọ mình sử dụng thì các sợi lông của nó tách nhau vừa phải, tức là nó không sát quá mà nó cũng không thưa quá. Như thế thì khi mà đưa cái phấn này nó sẽ đều và nó sẽ rất là mịn. Chứ nó không sẽ, nếu mà sợi lông dày quá thì nó sẽ thành tập trung một cụm ở trên mặt, còn nếu mà thưa quá thì sẽ rất là khó để tán. Vì vậy việc chọn cọ cũng rất là quan trọng. Giờ thì cùng kể cho cái đôi lông mày cụt ngủn này nó có đầu có đuôi nào. Với kiểu make up hôm nay thì mình sẽ kẻ lông mày dáng ngang, và cây lông mày mình đang dùng là của Colourpop. Kẻ viền dưới để tạo cái khung tổng thể cho lông mày đã. Mặc dù gọi là lông mày ngang nhưng mà mình cũng sẽ không kẻ nó ngang hết, mà sẽ hơi cong xuống ở đoạn đuôi. Tiếp theo mình sẽ sử dụng cái mascara lông mày của Etude House màu 01 Rich Brown. Chuốt ngược từ đuôi lên, sau đấy lại chuốt xuôi chiều ngược lại. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một cái cọ dẹt và chấm lên cái đầu của thanh che khuyết điểm, viền lại đường lông mày, che đi những cái phần lông con. Sử dụng kem lót mắt LS, mình sẽ chấm 2 điểm nhỏ ở đây và xoa đều bằng ngón tay. Bước này sẽ giúp màu mắt của bạn lâu trôi hơn. Đầu tiên mình sẽ sử dụng màu hồng nhạt baby này, xoa khắp đều bầu mắt. Thoa đều. Màu này khá giống với cái màu backdrop đằng sau lưng của mình. Và nếu như bạn nào vẫn hỏi là sao mình chưa thay thì tại vì là mình đã đặt rồi, nhưng mà cái giấy màu xanh da trời với cả xanh lá nó vẫn chưa đến. Thường thì sẽ mất hơn 1 tuần cơ.
hình như là mai đến rồi. Vậy thì video tiếp theo mọi người xem sẽ là màu xanh nước biển, vì nhiều bạn muốn thấy màu xanh nước biển cho nó mát mắt. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu xanh biển, hơi có một tí lá cây này ở phần giữa cho đến đuôi mắt. Những cái màu này mình cũng thường rất là ít khi sử dụng, vậy nên là muốn tranh thủ kiểu make up look hôm nay. Xoa đều cuối mắt. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu hồng này chỉ ở giữa mắt mà thôi, từ phần mí lên phần bầu mắt một chút xíu. Xoa đều ở giữa và kéo lên. Phần này sẽ là phần nối màu giữa màu hồng nhạt đầu tiên và màu xanh ban nãy. Tiếp tục với màu xanh này mình sẽ sử dụng một chiếc cọ dẹt thế này để viền đường mi dưới mà thôi, từ giữa cho đến đuôi mắt, không viền cả đường mi dưới. Kéo lên. Ngày hôm nay thì mình sẽ không sử dụng eyeliner mà mình sẽ sử dụng chính màu mắt để làm đường eyeliner luôn. Ấn nhẹ đầu cọ vào đây, thoa phần thừa vào thành, sau đấy bắt đầu vẽ đường eyeliner. Vì điểm nhấn hôm nay của mình là màu mắt, vì vậy mình không muốn cái đường kề mắt nó đậm hơn. Cái này chỉ là sở thích cảm giác của mình thôi, còn nếu mà bạn muốn kẻ mắt bằng loại kẻ chì hay kẻ nước thông thường thì cứ thoải mái. Sử dụng chính màu mắt đó để kẻ mí trong luôn. Bạn nào mà thích màu mắt lì thì có thể để nguyên như thế này. Còn thường thì mình rất là thích nhũ, vì vậy mình sẽ cho thêm màu Alchemy của Colourpop lên. Cái này thì dùng bằng ngón tay sẽ cho lớp màu lên rõ nhất. Thì mình sẽ chấm tập trung ở phần giữa. Sau đây kéo xuống một chút ở đuôi. Để làm cho mắt sáng và cảm giác mờ to hơn thì mình sẽ sử dụng chiếc bút trắng này và viền dưới. Gắn mi giả, kẹp lại để mi thật và mi giả nó đều với nhau. Với màu má thì hôm nay mình sẽ chọn màu 05 Luminoso của Milani. Đây là màu cam đào. Và cây cọ là cây cọ má của Real Techniques. Xoa vào đây. Và hôm nay sẽ là thao tác hình tròn nhẹ, sau đó kéo dần về đây. Màu này mình thấy rất là hợp với mùa hè cam đào, mà cũng dễ hợp với nhiều tông da nữa. Chất phấn này của Milani cũng cực kỳ thích, bám nhanh mà lâu trôi. Giờ là đến phần yêu thích của mình, đấy là phần highlight gò má. Ngày hôm nay mình sử dụng NYX Liquid Illuminator. Và đây là màu 01 Sunbeam. Màu này thì sẽ có nhũ và nó hơi hồng một chút xíu. Đầu tiên thì mình sẽ bóp ra tay như thế này, chấm thành các điểm ở trên gò má và dưới đôi mắt. Sau đấy thì sẽ lan thật đều. Mình muốn phần highlight nó sẽ sáng hơn nữa, vì thế mình lại quay lại cái bảng Wet n Wild này và sẽ chọn màu nhũ hồng cuối cùng để tiếp tục làm cho highlight rực rỡ. Bạn nào mà ở bên Mỹ nhất định phải mua cái nước dừa này bởi vì quá ngon, tạo khối mũi. Quên mất, không biết là nên kem hay là phấn. Mình sẽ cái dây chun này đau đầu quá. Sử dụng chính cái bronzer ban nãy thì mình sẽ tạo sống mũi bằng một cái cọ dẹt. Highlight sống mũi và hốc mắt, lông mày, một chút ở đây, một chút ở trên. Giờ còn phần môi nữa thôi, và mình đang rất băn khoăn xem nên chọn màu nude hay là một tông sáng như kiểu tông cam.
Tại vì mình cảm giác như với cái kiểu make up matte này thì cả hai cái tông son đấy vẫn có thể dùng được. Vậy thử cả hai luôn đi. Đầu tiên thì mình sẽ chọn một tông son nude hơi nâu một chút xíu và có bóng nhẹ, là thỏi NYX Butter Gloss này. Đây là màu Praline số 16. Mình cảm giác son bóng cực kỳ thích hợp trong mùa hè, và sẽ không có một thời điểm nào mà mình sử dụng son bóng nhiều hơn là mùa hè nữa. Thế nên là cái loại bóng này nó màu lên rất là rõ và nó cũng không dính quá. Giờ thì mình sẽ tẩy màu này đi và thử màu cam lên. Vì là son bóng thế nên rất là dễ tẩy, dễ trôi. Và đấy chính là Aritone Color Tint màu số 8 Shine Orange. Màu này là màu cam, có một tí hồng. Màu này thì nổi hơn màu nude ban nãy rất là nhiều. Mình cũng không biết là mình có thích nó kết hợp với cả cái phần make up ngày hôm nay hay không. Không hiểu vì lý do gì mà hôm nay son lên môi mình lại ra màu hồng đỏ chứ không ra màu cam nữa. Mọi người thấy sao? Mọi người thích màu nude hơn hay là cái màu như thế này hơn? Cá nhân mình thì mình lại thích màu nude hơn, vì nếu mà dùng hàng ngày mà muốn kết hợp màu mắt như thế này thì mình sẽ chọn màu nude. Còn màu này mình cũng không biết nữa, trông có vẻ là trẻ hơn nhiều, nhưng mà nó đang hơi, mình cảm giác là nó đánh nhau màu với cả màu xanh. Nếu là bạn thì bạn sẽ chọn màu nào? Hãy comment ở dưới cho mình biết với. Bạn sẽ chọn màu nude hay là bạn sẽ chọn màu cam hồng? Vậy là phong cách make up này đã hoàn thành xong rồi đây. Link của tất cả các sản phẩm thì như thường lệ mình sẽ đính kèm ngay dưới video để bạn có thể tham khảo thêm. Và nếu như bạn có ý định thực hiện lại kiểu make up này thì cũng đừng quên hãy selfie và tag mình ở trên Instagram để mình có thể like nha. Cảm ơn bạn và mình sẽ gặp bạn trong video tiếp theo. Bye bye!